Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ làm một video về hướng dẫn các bạn cách gấp hộp khoai chiên nhá. Thì đầu tiên chúng ta cần có 2 tờ giấy như này. Lúc mà chúng ta xé xong cái chỗ này thì chúng ta sẽ dùng kéo dùng kéo, cái đầu kéo này này các bạn. Đây mình sẽ cho các bạn xem. Cái chỗ này nó đang bị nhô lên, mình sẽ dùng cái đầu kéo mình vặn nó xuống. Rồi, vậy là chúng ta sẽ dùng 2 mảnh giấy như này, một tờ giấy như này, một tờ như kiểu là một tờ kiểm tra các bạn. Đầu tiên chúng ta hãy mở này ra, rồi chúng ta gấp y như hôm trước mình hướng dẫn các bạn gấp tàu ấy. Đây, ta sẽ gấp lại như này. Đấy, xong rồi là chúng ta sẽ cái kéo anh mình vừa làm nó bị dính vào nhau rồi chúng ta sẽ cắt cái đường này đi nha. Mình muốn gấp 2 tờ giấy như này bởi vì sao? Bởi vì cái giấy này có thể thấm dầu ăn được. Đấy. Nếu các bạn sau khi gấp được một hình tam giác như thế này, không phải hình tam giác, thôi mình để hình như là thành hình vuông đi, thành hình vuông như này rồi, xong rồi chúng ta sẽ gập lại như thế này, đúng không? Mình chủ để vậy bởi vì cho nó to hết các bạn. Đấy, như này rồi thì chúng ta sẽ gấp như thế này lên, gấp một đường như thế này lên. Đấy, gấp một đường, có phải đây là cạnh đúng không các bạn? Đây là cạnh, xong rồi đây là cạnh. Đấy, cái cạnh như thế này rồi chúng ta sẽ cho cái cạnh này móc lên. Rồi, tương tự như vậy chúng ta sẽ làm cái cạnh tiếp theo nhá. Nếu bạn nào có băng dính 2 mặt thì chúng ta sẽ sử dụng băng dính 2 mặt để cố định với cái phần họ này nha. Chúng ta sẽ sử dụng một chút băng dính keo 2 mặt. Ta sẽ sử dụng chút băng keo 2 mặt thôi. Ta sẽ sử dụng một tấm hình vuông thôi nha. Rồi, ta sẽ cố. Bạn nào mà có băng keo 2 mặt đấy thì chúng ta sẽ dán ở phần này, chúng ta sẽ móc lên. Tương tự như vậy chúng ta sẽ móc vào phần kia. Đó, chúng ta sẽ lấy băng dính keo 2 mặt, chúng ta sẽ móc vào phần kia nha. Rồi, vậy là chúng ta đã được 2 cái đầu móc này rồi. Sau đó ở đây ở đây các bạn có nhìn thấy có 2 cái phần giấy thừa ở đây. Chúng ta sẽ lấy phần giấy thừa này đặt xuống dưới này. Đấy, cái phần này đúng không? Đấy, chúng ta sẽ có 2 cái phần giấy thừa. Chúng ta sẽ kéo một cái phần trước đây, chúng ta sẽ kéo xuống. Xong rồi chúng ta sẽ dùng băng keo 2 mặt cố định lại.
chưa được. Rồi. Xong. Và đây là thành quả của chúng ta. Bạn nào muốn trang trí thêm ấy thì chúng ta sẽ có thể trang trí thêm nha. Đây các bạn, nó có thể trang trí vẽ thêm ở trên. Bây giờ mình sẽ trang trí nhá. Mình sẽ dùng màu màu sáp chứ mình không dùng màu chì nữa. Bây giờ mình sẽ tô lên nha. Các bạn lưu ý các bạn chỉ tô ở bên ngoài thôi, đừng tô ở bên trong. Hôm nay mình bị khản giọng. Nếu các bạn tô ở bên trong ấy thì chúng ta sẽ bỏ khoai chiên vào đây thì nó sẽ bị đẫm màu, với lại khoai chiên và ăn sẽ bị độc hại các bạn, sẽ bị độc hại. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tô nhá. Đầu tiên mình sẽ tô màu tím ở đây. Xong, giờ mình sẽ lấy màu đỏ tô ở bên dưới. Xong, và đây là tác phẩm và thành quả của mình đây. Mình tô màu nó không đẹp, mình tô đại thôi. Chúng ta sẽ bỏ khoai chiên vào đây nhá. Và video làm hộp khoai chiên của mình đến đây là kết thúc rồi. Nếu bạn thích video này hãy cho mình một like, share và đăng ký nữa nhé. Chào tạm biệt.